xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Lưu Văn Thư ra đi bất đắc kỳ tử thì một cao thủ thiên nhân khác cũng liền ra tay. Tên gia hỏa này dùng lối đánh phòng thủ vô cùng cẩn mật, kiếm quang bao phủ như hàng nghìn con cá bạc hộ thể. Thế nhưng, khi vừa nhìn thấy bức tranh người đàn ông trung niên đeo kiếm tắm trong biển huyết sắc dưới ánh nến, hắn liền sững sờ, thủ cấp hắn rớt xuống đất đánh bịch, hai mắt vẫn trợn trừng. Thế vậy, Thanh Sơn đạo nhân, đại cao thủ cảnh giới sinh tử duy nhất, lại gần nhặt cái đầu lên. Khi nhìn vào đôi mắt tử thi, lão trầm giọng nói: "Kiếm lợi hại." Dứt lời, ánh mắt lão hướng về phía gian phòng, thanh âm cẩn trọng vang lên nói: "Kiếm tới từ nơi đó rốt cuộc có gì?" Một kẻ trong nhóm mất kiên nhẫn quát lên: "Thanh Sơn tiền bối, sao lại phải phức tạp như vậy? Phá hủy luôn căn phòng này và người trong phòng không phải sẽ xong hết sao?" Nói rồi, vị cao thủ đó tung tuyệt kỵ nhiễu kiếm định san bằng tất cả. Thanh Sơn đạo nhân biến sắc hô lên, không được nảy sinh sát ý với bức tranh kia, nhưng đã quá muộn, kiếm trụ vỡ vụn, kẻ ra tay lập tức tử mạng với một vết hồng ấn ngay giữa trán. Đến nước này thì Thanh Sơn đạo nhân rốt cục bùng phát khí thế ngút trời, lão mở tung 6 đại thần tàng, tay lăm lăm tấm gương phòng thủ, giọng nói nghiêm nghị vang lên: "Các người còn không mau đề phòng, chán sống rồi sao?" Ngay lúc đó, Tần Mục tỉnh giấc, từ trong bức tranh, bóng người đàn ông trung niên cao gầy, lưng đeo bảo kiếm lững thững ra ngoài sân. Hắn rút kiếm múa lượn, cất tiếng hát vang vọng, một kiếm khai hoàng huyết chảy thành sông. Kiếm quang xé rách màn đêm, trong lòng Tần Mục kinh hãi nhận ra, Gia điếc nhập hồn rồi, nhập hồn cho trưởng thôn trong tranh. Một trận cuồng phong sát phạt quét qua, vạn vật nát vụn, những ngôi nhà bị hất tung lên trời. Khi tĩnh lặng trở lại, bóng người hóa thành vũng mực đen, bức tranh trên tường chỉ còn là tờ giấy trắng tinh. Sáng hôm sau, thôn trang sầm uất đã bị san phẳng thành bãi đất trống. Tần Mục thản nhiên nấu bữa sáng. Đô Thiên Ma Vương từ hôm qua đến giờ vẫn không nói gì bởi hoảng sợ trước thực lực của bức tranh. Lúc này, y bỗng lên tiếng nói: "Ngươi khóa ta ở trong bức tượng ma thần này cũng không phải là cách hay, chỉ bằng ngươi mở phong ấn, ý thức của ta rời khỏi thế giới của các ngươi, thế nào?" Tần Mục ngó lơ, dõng dạc hạ lệnh: "Có thể cầm cự được tới đại khư, Ma Vương đại nhân, đi thôi." Nhờ Hồ Linh Nhi dùng yêu gió cuốn bay đám côn trùng do thám của nhóm truy binh Long Kiều Nam, đoàn người Tần Mục thuận lợi tiến vào khu tịch lĩnh. Vừa đặt chân đến nơi này, Ma Vương Đô Thiên đã kinh hãi thốt lên. Vùng đất này có tinh huyết của thần ma, cho nên mới bị ô nhiễm như vậy. Dọc đường, Tần Mục phát hiện hàng chục tấm bia đá đen khổng lồ chứa phù văn trấn yêu của Thiên Thánh giáo. Tới giữa hẻm núi, cả đám bắt gặp một hồ nước lạnh lẽo và một cây cổ thụ khô héo, xung quanh cắm chi chít hàng trăm bia đá đen. Long Kỳ Lân chậm rãi cất tiếng, trong hồ có một cô gái đang tắm. Dưới hồ, một cô gái trần như nhộng vẫy vùng kêu la: cứu với, quan nhân binh kia ơi, xin cứu mạng, mau đẩy đổ bia đá, cứu thiếp thân xin nguyện lấy thân đền đáp." Hồ Linh Nhi không mắc mưu, dõng dạc tuyên bố: "Yêu Tinh, công tử nhà ta không mắc lừa đâu, nói cho ngươi biết, công tử nhà ta là thánh giáo chủ của Thiên Thánh giáo." Vừa nghe dứt lời, mặt hồ dị biến, nước phun ngút trời, vô số xúc tu đen ngòm lao lên múa lượn. Đáng sợ là tận cùng mỗi chiếc xúc tu đều là một cô gái lõa thể, chúng gầm rú man rợ. Thiên Thánh giáo chính là Thiên Thánh giáo đã trấn áp ta ở đây, các người dùng những tấm bia đá này để trấn áp thân xác ta, đè lên chân và tay của ta. Nương theo thanh âm đó, hàng trăm bia đá lập tức phát sáng, dùng sức mạnh Thái Sơn áp đỉnh, kéo tuột những xúc tu và các cô gái huyện hóa xuống lại lòng đất. Nhận ra sự nguy hiểm, Tần Mục lập tức dẫn đội ngũ rút lui. Một lúc lâu sau, đám truy binh gồm Long Kiều Nam, Cửu Nguyệt, Bán Si Hòa Thượng cuối cùng cũng mò tới bờ hồ. Mắc mưu mịn nhân kế, Bán Si Hòa Thượng đáp lời cô gái kêu cứu: "Ta là người xuất gia, không cần ngươi lấy thân báo đáp, ngươi quy y Phật môn, giúp ta lấy mạng Thiên Ma giáo chủ, tiểu tăng sẽ phá vỡ phong ấn, thả ngươi ra." Nữ yêu mừng rỡ thốt lên: "Thiếp thân đồng ý quy y." Vậy là chẳng mang can ngăn, Bán Si kích động đám đông lật tung rừng bia đá trấn yêu. Chỉ chưa có thế, một khối cầu rễ cây đen ngòm khổng lồ trồi lên khỏi mặt đất, cuốn theo vô số xương trắng. "Thoát ra rồi, cuối cùng ta đã thoát ra rồi." Vô vàn giọng nói rùng rợn vang lên, rễ cây túa ra, các cô gái treo trên đầu xúc tu cười man dại. Thiên Thánh giáo nói rằng ta ăn thịt quá nhiều người nên trấn áp ta ở đây. Cảm ơn các ngươi, cảm ơn tiểu hòa thượng, cuối cùng ta lại có thể ăn thịt người rồi. Dứt lời, cuộc thảm sát bắt đầu, côn trùng của Cửu Nguyệt bị hút cạn huyết nhục. Phiên Sơn định dùng kiếm hoàn phản công, liền bị rễ cây đâm xuyên lưng, hút khô thành một lớp da bọc xương. Khối căn yêu khổng lồ vươn mình, hứng chịu 2 mũi tên khổng lồ từ nỏ thuyền cơ trên đỉnh núi, nhưng ngay lập tức, phung xúc tu đập nát hệ thống nỏ thần, cuồng nộ nghiền nát núi non, đuổi theo đám truy binh đang vắt chân lên cổ chạy trốn vào đại khư. Vừa đặt chân vào đại khư, luật rừng lập tức hiển hiện, Thơ Sinh Lam Vũ bị một con kim xí đại điểu từ trên trời bổ nhào xuống mổ nát thủ cấp, tha xác đi. Ở một đầm lầy, một con cá khổng lồ nhảy lên cắn nhừ một cao thủ, rồi chạy bộ vượt qua cả đám người đang tháo chạy. Phía xa, Tần Mục cưỡi Long Kỳ Lân, nhàn nhã phổ cập kiến thức cho Ma Vương Đô Thiên. Đại khư chúng ta có quy tắc độc đáo của riêng mình, người muốn bay trên không cũng được, bay thấp một chút, đừng quá huênh hoang. Ngay lúc đó, khối căn yêu khô tịch lĩnh to như quả núi đã vươn xúc tu đuổi sát tới nơi.
Chưa kịp ra oai, mặt đất đột nhiên rung chuyển dữ dội, một bàn tay khổng lồ mọc đầy lông vàng, rực cháy lửa hừng hực từ dưới lòng đất, tát thẳng một cú trời giáng. Khối căn yêu vô song bị đập bay vút đi mất tăm, rơi đi đâu không rõ. Dị thú xung quanh chứng kiến cảnh đó lập tức ngoan ngoãn, quay đầu về lãnh địa. Tầm Mục thản nhiên an ủi, không sao, không sao, chắc ban nãy con yêu tinh kia không cẩn thận đụng chạm vào di tích nào đó, khiến thần quái trong di tích nổi giận. Đứng trước thế giới hỗn mang tàn bạo này, mà Vương Đô Thiên sụp đổ hoàn toàn, cả 4 khuôn mặt của hắn vặn vẹo, phun ra những linh kiện vỡ nát rồi gào thét trong tuyệt vọng. Cái thế giới khốn nạn của ngươi đâu phải là thế giới của phàm nhân, nơi nào cũng đầy dẫy yêu ma quỷ quái, ta không xâm phạm nữa có được không? Tha cho ta muốn về nhà. Đến đây thì cũng hết tập 76 Mục Thần Ký. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.